chào các bạn, hiện nay đất nước ta nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng đang đối mặt với sự lây nhiễm rất nhanh của virus nCoV 2019. Mỗi ngày chúng ta thường nghe báo chí, truyền thông cập nhật các ca bệnh mới chủ yếu ở các ổ dịch, khu cách ly bằng cách lây nhiễm chéo. Vậy lây nhiễm chéo là gì? Cách phòng chống lây nhiễm chéo như thế nào? Hôm nay mình sẽ cùng các bạn tìm hiểu về vấn đề này nhé. Nào ta cùng bắt đầu nhé. Lây nhiễm chéo là sự lây truyền của vi sinh vật có hại, thường là vi khuẩn và virus, giữa người với người, từ các dụng cụ thiết bị sang người hoặc có thể xảy ra bên trong cơ thể. Tình trạng nhiễm trùng này có thể gây ra rất nhiều biến chứng. Do vậy các nhân viên y tế đang nỗ lực hết sức trong việc đảm bảo an toàn, trong sử dụng các thiết bị y tế cho bệnh nhân và làm sạch môi trường bệnh viện, khu cách ly. Các loại lây nhiễm chéo. Các triệu chứng lây nhiễm chéo phụ thuộc vào nguồn lây nhiễm và cả bộ phận cơ thể đã bị nhiễm trùng. Một trong những triệu chứng đầu tiên của lây nhiễm chéo đó là sốt. Đây là phản ứng bảo vệ của cơ thể để loại bỏ nhiễm trùng. Một số ví dụ về lây nhiễm chéo bao gồm: nhiễm trùng tiết niệu do nhiễm gây ra bởi ống thông, nhiễm trùng vết thương sau phẫu thuật gây sưng đỏ và có mủ, nhiễm trùng do đặt đường truyền tĩnh mạch ngoại biên hoặc trung tâm. Nguyên nhân gây lây nhiễm chéo. Lây nhiễm chéo có thể diễn ra do vi khuẩn, nấm, ký sinh trùng, virus. Những vi sinh vật này lây lan qua các con đường. Người bệnh ho và hắt hơi. Sự tiếp xúc trực tiếp giữa người với người. Chạm vào bề mặt bị nhiễm trùng. Thiết bị y tế chưa được tiệt trùng. Giường ngủ không sạch sẽ. Sử dụng các ống thông hay dây chuyền trong một thời gian dài. Những nơi có thể xảy ra lây nhiễm chéo. Lây nhiễm chéo có thể diễn ra ở bất kỳ đâu, từ nhà ở, trường học, ngân hàng, cho tới các tòa nhà công cộng, những nơi có nhiều người thường xuyên lui tới. Đặc biệt hiện nay chủng virus nCoV 2019 biến thể xuất hiện ở những nơi đông người, những nơi có khí hậu mát mẻ, phòng kín. Nguy cơ lây nhiễm chéo sẽ tăng lên nếu bạn đang trải qua một can thiệp y khoa. Cần lưu ý rằng lây nhiễm chéo cũng có thể xảy ra ở bên trong cơ thể, khi ổ nhiễm trùng từ một vị trí trong cơ thể lây lan sang cơ quan khác, ví dụ như nhiễm trùng hô hấp lây sang tai hoặc mắt. Các biện pháp phòng lây nhiễm chéo: hạn chế sử dụng phương tiện công cộng không đến chỗ đông người, đeo khẩu trang nếu phải ra ngoài, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nước hoặc bằng dung dịch rửa tay có cồn để diệt virus nếu tay bạn có virus. Duy trì khoảng cách ít nhất 1 mét giữa bạn và người khác, đặc biệt là những người có triệu chứng ho, hắt hơi và sốt, bởi virus có thể bắn ra khi họ ho hoặc hắt hơi và bạn có thể hít phải các virus đó nếu ở quá gần. Tránh dùng tay sờ vào mắt, mũi và miệng, bởi tay bạn có thể chạm vào nhiều bề mặt có thể bị nhiễm virus. Nếu bàn tay bị nhiễm bẩn chạm vào mắt, mũi hoặc miệng, bạn có thể truyền virus từ các bề mặt bị nhiễm sang chính mình. Nếu bị sốt, ho và khó thở, hãy đeo khẩu trang, tự cách ly ở phòng riêng và gọi điện cho đường dây nóng của cơ quan y tế địa phương hoặc của Bộ Y tế. Số điện thoại 19003228 hoặc 19009095 để được tư vấn. Ngay sau khi có biểu hiện sốt, ho, đau họng, khó thở cần làm ngay 7 việc làm sau theo hướng dẫn của Bộ Y tế. 1. Đeo khẩu trang và tự cách ly ở một phòng riêng, thoáng khí hoặc ở một vị trí trong nhà, giữ khoảng cách với mọi người ít nhất 2 mét. 2. Gọi điện cho đường dây nóng của cơ quan y tế địa phương hoặc của Bộ Y tế. Số điện thoại 19009095 để được tư vấn và đến ngay cơ sở y tế để khám và điều trị. Đeo khẩu trang trong suốt quá trình di chuyển đến cơ sở y tế. 3. Che kín mũi, miệng khi ho hoặc hắt hơi bằng khuỷu tay áo, hoặc khăn vải hoặc khăn tay hoặc khăn giấy. Thải bỏ khẩu trang, khăn giấy sau khi sử dụng vào thùng rác có nắp đậy kín hoặc vào túi và buộc kín miệng. 4. Rửa tay thường xuyên với xà phòng, đặc biệt sau khi ho, hắt hơi, sau khi thải bỏ khẩu trang, khăn giấy. 5. Sử dụng riêng đồ dùng cá nhân như cốc uống nước, bát đũa. 6. Hạn chế sử dụng phương tiện công cộng, không đến chỗ đông người, nơi làm việc, trường học. 7. Thông báo với người sử dụng lao động, nhà trường và những người liên quan. Qua video này chắc hẳn bạn đã phần nào biết được những nguyên nhân, cũng như cách phòng tránh trong lúc tình hình phức tạp của virus hiện nay. Mọi người hãy cẩn thận bảo vệ sức khỏe cho bản thân mình, hạn chế bị lây nhiễm chéo nhé. Hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn bằng cách comment bên dưới. Nếu thích video này hãy like và chia sẻ cùng bạn bè. Đừng quên subscribe kênh để theo dõi những video tuyệt vời nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.